Bây giờ hai phật thủ tới với lại New York ha. Đây là thành phố New York nha các bạn nha. Một cái mô hình được làm thu nhỏ lại ở khu Universal Studio. Tiếp tục lang thang ở cảng khoa học. Đây, khu vực này theo phong cách Mỹ nha các bạn. Một khu vực thu nhỏ. Rồi tiếp tục khám phá tại Universal Studio. Rất nhộn nhịp các bạn. Một phong cách rất là Mỹ. Ok mọi người, chúng ta tiếp tục lang thang vào một khu vực rất là phong cách Mỹ nha mọi người. Không có kem bán ở đây. Hai thanh niên giờ đuối rồi, nhìn mặt nó hơi bị gì rồi nè, bị đơ đơ rồi, thua rồi. Trời ơi thanh niên kia kìa. Hai thanh niên sau khoảng 5 tiếng đồng hồ đi tham quan, bây giờ cảm thấy là quá đuối tại Universal Studio. Hello mọi người có nhận ra hai phật thủ này không mọi người nha? Yeah, hai phật thủ đang cảm thấy rất là thoải mái tại Universal Studio. Các bạn hãy làm một trip theo hai phật thủ này nhé. Roll playback. Cue the sun. Cue the waves. Cue the thunder. Cue the rain. And action. This is the emergency broadcast system. A Category 4 hurricane with sustained winds of 125 miles an hour. Action. This is the emergency broadcast system. A Category 4 hurricane with sustained winds of 125 miles an hour is making landfall in New York. All residents are instructed to seek shelter immediately. Here in the tailgate newsroom. Let's go to one of our reporters in Midtown. They say this could be one of the storms of the century. What can you tell us? Hiệu ứng âm thanh ánh sáng nha. Đó các bạn thấy không? This is the emergency broadcast system. The hurricane is now Category 5. Stay away from all windows and extinguish all flames. Repeat, extinguish all flames. Tạo hiệu ứng mưa, gió, bão bùng các bạn thấy không? Hay quá. Wow. Tạo là giông bão các bạn.
Authorities have this Rất là đẹp. under control. That's the cut. Hay quá. All right, let's reset. Everything goes. Các bạn nhớ like, Đăng ký và ủng hộ kênh chúng tôi nhé. Tạm biệt.